là bệnh lý. Parfois, il y a une dilatation des espaces de Virchow-Frodin qui n'est pas pathologique, il ne faut pas confondre avec des pathologies. Cái giãn cái khoang Virchow-Frodin thì là bình thường hay là bệnh lý? On a des lésions de substances blanches, est-ce que c'est des lésions inflammatoires et immunisantes, comme une sclérose en plaques, ou bien est-ce que c'est des lésions ischémiques, de l'effort radieux? Bây giờ cái tăng tín hiệu chắc chắn đó nó có phải là một cái thương tổn do viêm, do cái MS hay không? Có phải là một cái bệnh lý cái máu nuôi hay không? Hay là một cái có bình thường hay không? On a une pathologie inflammatoire, est-ce que c'est plutôt une sclérose en plaques, est-ce que c'est plutôt une neuromyélite optique ou autre chose? Những cái bệnh lý mà có nguồn gốc viêm thì hoặc là MS hoặc là cái NO viêm tủy hệ thần kinh. Alors, pour faire le diagnostic, c'est important de prendre en compte la clinique. Để có thể có được chẩn đoán thì chúng ta phải có các yếu tố lâm sàng. L'aspect normal, il évolue avec l'âge. Cái hình này có bình thường hay không thì còn tùy thuộc vào tuổi của người bệnh. À 80 ans, c'est normal d'avoir des petites anomalies de substance blanche. Một cái người 80 tuổi thì thấy những cái ổ nhỏ tăng tín hiệu như vậy thì nó là bình thường. À 15 ans, c'est pas normal. Nhưng mà nếu mà đó là cái người 15 tuổi thì không bình thường. Alors, est-ce qu'il y a une hypertension artérielle qui pourrait favoriser la leucoariose de l'angiopathies? Nếu mà người bệnh có tăng huyết áp thì đó là một cái yếu tố thuận lợi để có cái leucoariose, cũng là những cái bệnh lý tăng tín hiệu ở chất trắng. Est-ce qu'une infection récente, une vaccination récente aurait pu favoriser une ADEME par exemple? Bệnh nhân gần đây có bị cái nhiễm trùng nào đó hay không, có tiểu đường hay không thì đó là những yếu tố thuận lợi để có thể gây ra cái ADEME. Est-ce que le patient migraineux, dans la migraine, peut avoir des petites lésions de substance blanche? Bệnh nhân có phải là đang bị cái migraine đau ở đầu hay không? Tại vì trên migraine có thể có những cái ổ tăng tín hiệu chất trắng. Certains traitements ont des lésions de substance blanche. Một số điều trị cũng có thể gây ra cái tăng tín hiệu chất trắng. Par exemple, dans les chimiothérapies, il y a l'étotrexate, mais beaucoup d'autres chimiothérapies. Ví dụ như là bệnh nhân điều trị hóa trị với methotrexate và ngoài ra còn những cái thuốc hóa trị khác nữa cũng gây ra tăng tín hiệu chất trắng. La radiothérapie donne aussi des leucopathies parfois sévères. Cái xạ trị cũng có thể gây ra cái tăng tín hiệu chất trắng. Après, est-ce qu'il y a des signes d'atteinte neurologique? Bệnh nhân có những cái triệu chứng gì về thần kinh hay không? Có tổn thương não hay không? Est-ce qu'il y a une atteinte cérébrale, une atteinte de nerf optique, des signes d'atteinte médulaire? Bệnh nhân có tổn thương ở não, có tổn thương ở các đô thị, có tổn thương ở tủy hay không? Après, est-ce qu'il y a des émules à substance blanche? Est-ce qu'elles sont diffuses? C'est tout le cerveau? Est-ce que c'est des lésions focales, multifocales? Cái tăng tín hiệu này nó là một ổ hay là nó nhiều ổ? Có phải là lan tỏa hay không? Les lésions diffuses, ça peut être d'origine toxique ou métabolique. Một cái xương tổn tăng tín hiệu chất trắng lan tỏa thì thường là do cái nguyên nhân chuyển hóa hoặc là nguyên nhân ngộ độc. Rarement, c'est des maladies génétiques, des maladies métaboliques héréditaires, des leukodystrophies. Les atteintes diffuses, parfois, c'est des maladies héréditaires, des leukodystrophies d'origine génétique. Những cái mà xương tổn mà lan tỏa là do cái bệnh di truyền á, thì nó có những cái loại nhiễm chất trắng, những cái bệnh đó là những bệnh di truyền. Il faut regarder si les lésions sont au contact des ventricules, Xem thử coi các xương tổn này có tiếp xúc sát với cái não thất hay không. au contact du cortex, ou entre les deux. Cái xương tổn này nó có tiếp xúc sát với vỏ não hay không, hay là tiếp xúc với cả hai. Et des zones qui sont touchées dans certaines pathologies et pas dans d'autres. Có những cái bệnh lý thì cái xương tổn chất trắng đó nó ở cái vị trí nhất định nào đó. Par exemple, la lèpre, comme le sida, ça touche les fibres en U jusqu'au contact du cortex. Ví dụ như bệnh Lyme hoặc là ví dụ như là trong cái nhiễm migraine thì có thể là nó tổn thương cái sợi u. Une microangiopathie génétique, le calasique, touche les pôles temporaux, mais on est Cái bệnh mà do di truyền calcin thì cái tổn thương chất trắng đó là nó ở từ thái dương. Quelle est la forme des lésions? Cái xương tổn chất trắng này nó có hình thái như thế nào? Les lésions de la sclérose en plaques, elles sont souvent rondes ou ovales. Những cái xương tổn gây MS thì hoặc là tròn hoặc là bầu dục. Les lésions ischémiques vont font des contours un peu plus cylindriques. Còn những xương tổn như cái máu nuôi thì cái bờ nó không đều, nó nhiều góc cạnh.
qu'on sait de l'étoile où on suit, il y a des anomalies, des micro-hémorragies par exemple. Trên cái hình đen hay sao hoặc là cái hình xoang thì có cái vi xuất huyết hay không, có gì bất thường hay không? Alors, on va devoir voir quelques hypersignaux non pathologiques, des variables de la normale. Bây giờ đầu tiên nó là nói những cái tăng tín hiệu không phải là bệnh lý, tức là cái tăng tín hiệu này là bình thường. Chez l'enfant, le cerveau il se myélinise progressivement. Ở trẻ nhỏ thì chúng ta biết rồi cái quá trình myelin hóa thì nó sẽ diễn ra dần dần. À la naissance, il n'y a pas beaucoup de myéline et puis normalement en IRM, vers l'âge de 2 ans, c'est comme chez l'adulte. Bình thường khi một cái đứa nhỏ sinh ra thì chưa có nhiều myelin, nhưng mà từ từ cái myelin đó được thành lập dần dần cho đến khoảng 2 tuổi thì cái não của em bé nó gần giống như là cái não của người trưởng thành. Chez certains enfants, la myélinisation se finit plus tard. Dans les régions pariétales, ici, là où il y a les flèches, il peut y avoir des hypersignaux de substance blanche qui ne sont pas pathologiques. Tuy nhiên có những cái bé cái myelin này nó chậm hơn thì những trường hợp rất chậm thì nó sẽ ở cái vùng đính sau hai bên như thế này, ở ngay cái vị trí mà mình tên chỉ thì cái này là bình thường. Dans les hypersignaux non pathologiques, il n'y a pas d'atrophie, il n'y a pas de trou, il n'y a pas de déformation des ventricules, il n'y a pas de symptômes non plus. Những cái tăng tín hiệu mà là bình thường này thì các bạn thấy là nó không có cái phù xung quanh, mà nó rất không có đều đặn, không có bị méo mó biến dạng. Bệnh nhân thì cũng không có triệu chứng gì cả. Là, par contre, c'est un enfant qui a eu une leucomalacie périventriculaire, c'est des lésions de la substance blanche à la naissance. Bây giờ cái này là cái nhuyễn não chất trắng trong não thất, nó là một cái tổn thương chất trắng ở những trẻ nhỏ, nó bắt đầu từ lúc hồi bé còn rất nhỏ, nó là một cái tổn thương não thực sự. Souvent des anciens prématurés. Thường là ở những cái bé sinh non. C'est un peu plus blanc que les hypersignaux non pathologiques. Các bạn để ý cái tăng tín hiệu này nó trắng hơn là so với những cái tăng tín hiệu mà không bệnh lý. Souvent il y a une déformation des ventricules, une atrophie de la substance blanche un petit peu. Ở đây chúng ta thấy là cái thành của não thất nó có biến dạng và có teo vỏ não một chút. Après, chez l'adulte, il y a certaines zones qui peuvent être un peu blanches entre les deux ou en fer. Tiếp theo nữa thì mình nói về cái tăng tín hiệu không bệnh lý ở người lớn, thì ở cái người lớn tuổi có một số vùng nó tăng tín hiệu ở trên hình T2 và hình scan là bình thường. C'est normal que les faisceaux pyramidaux corticospinaux soient hypersignataires un peu. Cái bó tháp thì nó có tăng tín hiệu nhẹ ở trên hình T2T thì đó là bình thường. Après, chez l'adulte, surtout chez le sujet âgé, c'est pas pathologique d'avoir un petit hypersignal au contact des ventricules comme ça. Ngoài ra ở cái người lớn tuổi nữa thì mình cũng có thấy cái tăng tín hiệu nó dạng như cái chóp ở cái sừng trán thì cái này cũng bình thường. Par rapport à la dilatation des espaces du Virchow-Froment, Bây giờ nói về cái giãn, cái khoảng từ Chopin. ça peut être des variables normales ou ça peut être un signe de pathologie. Giãn cái khoảng từ giãn cái khoảng quan mạch máu từ Chopin thì có khi là bình thường, có khi là bệnh lý. Très souvent, on en a ici, sous le noyau ventriculaire, ici. Ví dụ như ở cái hình thầy đang chỉ ở gần cái nhân bào. Ça, c'est pas pathologique, il ne faut pas parler de lésions ischémiques. Cái hình này là bình thường, giãn khoảng từ Chopin nhưng mà trong cái dạng bình thường. Các bạn đừng có lầm đây là một cái máu lỗ huyết. Ça, c'est plus difficile dans le thalamus. Tuy nhiên cái hình thầy đang chỉ đây thì đó là cái lỗ huyết, cái máu chạy ra phim. Là, c'est normal de l'avoir dans les encéphales un petit peu, sous les nodules ventriculaires un peu. Cái thầy đang chỉ ở cái hàng cái cột thứ ba thì cái này là bình thường. Nó có thể ở cái phần chút ở đùi thị hoặc ở túi não thì đều bình thường. Ça, par contre, c'est inhabituel, mais l'élargissement des stades de Virchow-Froment encore qu'il y a eu. Cái giãn khoảng từ Chopin ở cái đường thể trai thì nó cũng không bình thường lắm nhưng mà cũng được. Là, c'est plus normal. Tất cả cái này đều là bình thường. Ça aussi, il faut connaître, c'est un estadier de Virchow-Froment ici.
Cái này cũng là một cái giảng phản bị Solomon. Dans cette région, on va avoir un hypercilial flair autour. Trong trường hợp mà cái giảng phản bị Solomon ở đây thì nó có cái tăng tín hiệu trên flare ở xung quanh cái chỗ giảng, C'est pas pathologique. không phải là bệnh lý. Il n'y a pas de prise de contraste, il n'y a pas de symptômes. Cái thư tổn chỗ này nó không có bắt thuốc contrast và cũng không gây ra triệu chứng gì cả. Alors là, par contre, c'est pathologique. Tuy nhiên trong cái ví dụ ở trên bảng này thì nó là bệnh lý, là bất thường. C'est un enfant qui a une malformation diffuse du cerveau, du cortex. Ở đây nếu mà các bạn nhìn thấy thì chúng ta sẽ thấy là cái thương tổn lan tỏa ở vỏ não, ở cả hai bên. Parfois, dans certaines cas de malformation du cortex, on peut avoir dilatation des espaces de Virchow-Robin sous le cortex. Ngoài cái bất thường của vỏ não thì đây mình thấy có giãn những cái khoảng bị Solomon ở dưới vỏ não. Ça, c'est pathologique, on a déjà vu, c'est une mucopolysaccharidose. Đây cũng là một cái bất thường mà các bạn cũng đã thấy cái này rồi, đây là giãn cái khoảng bị Solomon trong các cái bệnh mucopolysaccharidose. C'est une maladie génétique, il manque une enzyme, il y a une accumulation de mucus, on va dire, dans les espaces de Virchow-Robin. Đây là một cái bệnh di truyền do thiếu những cái enzyme cho nên nó tích tụ những cái mucopolysaccharidose ở trong những cái nang này. Dans les espaces de Virchow-Robin, ils ont un signal quotidien, des limites souvent assez nettes. Nếu mà nó là giãn cái khoảng bị Solomon thì cái ranh giới của những cái chỗ tăng tín hiệu này nó rõ và đều. Ils sont orientés un peu dans l'axe des petits vaisseaux qui traversent le cerveau. Nó sẽ đi theo quanh cái mạch máu nhỏ. Là, c'est un élargissement pathologique des espaces de Virchow-Robin ou des noyaux gris centraux. Đây là cái trường hợp giãn được khoảng bị Solomon bệnh lý, giãn cái khoảng này ở trong các cái nguyên xá trung ương. Ça se donne un cryptococose, en général, c'est des malades qui sont sévères, qui sont graves. Bệnh lý này là do nhiễm cái Cryptococcus thì nói chung là bệnh nặng và cũng hiếm gặp. Alors, là, on a deux patients différents avec des hypersignaux de la substance blanche entre les deux. Đây là hai bệnh nhân có những cái ổ tăng tín hiệu ở chất trắng. En haut, ce sont des espaces de Virchow-Robin, en bas, ce sont des plaques de sclérose en plaques. Hàng ở trên là giãn khoảng bị Solomon và hàng ở dưới là những thương tổn của MS. Les espaces de Virchow-Robin sont un signal lipidien sur toute la séquence, toutes les séquences comme du liquide. Cái giãn khoảng bị Solomon thì cái tín hiệu là cái tín hiệu của dịch trên tất cả các xung. Comme le liquide cétologique, blanc en T2, noir en flair, noir en T1. Có nghĩa là nó sẽ trắng trên T2 và đen trên hình T1 và hình flare. Les lésions de sclérose en plaques, souvent, elles sont moins blanches que le liquide en T2. Trong khi đó thì những cái mảng của MS á, thì nó cũng tăng tín hiệu nhưng mà nó không cái tăng tín hiệu đó nó không nhiều, không có thật trắng như là của dịch trong mẫu gốc. Elles restent blanches en flair. Và nó vẫn còn tiếp tục tăng tín hiệu trên hình flare. En T1, c'est variable, on les voit souvent, on les voit pas bien, des fois c'est noir. Trên hình T1 thì nó thay đổi, có khi là nó vẫn đen nhưng mà có khi thì mình sẽ thấy không có còn rõ nữa. Alors ça, c'est un patient qui est âgé, hypertendu, il a différents types de lésions. Đây là một cái người lớn tuổi có cái tăng áp thì những cái thương tổn mà tín hiệu ở đây thì nó có nhiều nguyên nhân. Ça, c'est des lacunes ischémiques anciennes. Đây là những cái thương tổn thiếu máu nuôi cũ rồi. C'est pas rond comme les espaces de Virchow-Robin. Không, cái hình dạng của nó không có giống như là của cái giãn khoảng bị Solomon. Ça, c'est un élargissement des espaces de Virchow-Robin, par contre, dans le noyau gris, ça et ça. Còn trong khi đó, cái ở trên đó là giãn khoảng bị Solomon ở các cái nhân bèo. Pour une hypertension artérielle, on peut avoir une atrophie cérébrale un petit peu. Cette atrophie, elle prédomine autour des espaces de Virchow-Robin. Trong cái trường hợp tăng huyết áp thì cái não cũng có tay một chút cho nên là các cái khoảng quanh mạch máu nó có thể giảm động. Et en plus, il y a des lésions de la substance blanche là, qui sont plus étendues, qui ne sont pas liquidiennes. Ça, c'est de la leucoradiose, c'est une espèce d'ischémie chronique
de la substance blanche. Ở đây á, ngoài ngoài những cái ổ nhỏ tăng tín hiệu á, thì người ta còn thấy có cái tăng tín hiệu ở chất trắng lan rộng ở đối diện với các cái sừng của não thất. Thì các bạn thấy là cái tăng tín hiệu này, cái tín hiệu của nó không có trắng bằng cái tín hiệu của dịch não tủy. Thì cái này mình gọi là một cái thiếu có nuôi ở chất trắng. Dans les lacunes ischémiques, ici, le cerveau est complètement détruit. Trong cái lacune thì cái mô não nó bị phá hủy hoàn toàn. Là, le cerveau n'est pas complètement détruit, il reste un peu. Trong cái vùng mà mình nói là cái leukoariosis này á, thì cái mô não nó vẫn chưa có bị phá hủy hoàn toàn. Alors, ça, c'est des lésions à la substance blanche qui sont fréquentes chez les personnes âgées. Những cái mảng mà tăng tín hiệu chất trắng như thế này thì rất là thường gặp ở những người lớn tuổi. C'est la leukoariose. Mình gọi là cái leukoariosis. C'est l'ischémie chronique incomplète de la substance blanche qui ne fait pas de trou. Nó là một cái thiếu máu nuôi mãn tính không hoàn toàn của chất trắng. Nó không có giống như nó không có tạo ra cái hình giống như là những cái lỗ. C'est pas comme un liquide. Nhưng mà cái tín hiệu của nó mà nó không có trắng bằng cái tín hiệu của dịch não tủy. La leukoariose, donc c'est une pathologie du sujet âgé surtout. Cái leukoariosis này thì sẽ gặp ở người lớn tuổi. Le corps calleux est respecté d'habitude. Thường thì không có bị tổn thương của thể trai. Mais parfois, il y a un liseré autour des ventricules qui est respecté, pas toujours en ligne. Có cái viền mà ở quanh cái não thất á, thì có khi cũng không bị tổn thương. Et puis là, sous le cortex, les lésions, elles ont une forme de coin, elles ne sont pas rondes ou ovales. Il y a des angles. Những cái mảng mà ở dưới chất trắng như thế này thì được thấy là nó có cái hình dạng, nó có bờ, có góc cạnh chứ không phải là tròn. Les lésions gastro-orientales, souvent, c'est plus rond ou ovale. Những cái thương tổn của MS á, thì thường là nó tròn hoặc nó hình bầu dục. Gastro-orientale, ça peut toucher le corps calleux. Và cái MS thì nó tổn thương thể trai. Gastro-orientale, c'est des gens qui sont plus jeunes. Và bệnh nhân mà MS á, thì trẻ tuổi hơn. Et le leukoariose, c'est favorisé par l'hypertension, le diabète, l'obésité, le tabac, tout ça. Cái leukoariosis này, những cái tăng tín hiệu chất trắng này á, do cái máu nuôi mãn tính này á, thì thường gặp ở những người tăng huyết áp, tiểu đường, béo phì, hút thuốc lá, vân vân. Alors, il y a un score pour mesurer les lésions de la substance blanche de la leukoariose. Có một cái thang điểm để đo cái để đánh giá, để phân bộ những cái tổn thương chất trắng mà do cái máu nuôi không hoàn toàn này. Alors, on regarde la substance blanche périventriculaire et on regarde la substance blanche à distance des ventricules. Đầu tiên đó thì mình sẽ nhìn cái chất trắng ở cạnh não thất, và thứ hai nữa là mình sẽ nhìn cái chất trắng ở xa cái não thất. Les lésions périventriculaires, ça va de 0 à 3. 0, c'est normal. 3, c'est des lésions qui font toute la surface des ventricules. Cái đầu tiên là mình nói về những cái thương tổn ở quanh não thất, ở sát não thất. Cái điểm không là không có gì bất thường hết. Điểm 3 là nó tạo thành một cái giống như là một cái viền ở quanh toàn bộ cái thành của cái não thất. Et pour la substance blanche à distance des ventricules, c'est aussi de 0 à 3. Những cái thương tổn ở chất trắng ở xa cái thành não thất thì nó cũng được cho điểm từ 0 đến 3. Donc, un cerveau normal, c'est phase ECAS 0. Cái não bình thường thì là không điểm. Et lorsqu'il y a beaucoup de lésions à substance blanche, ça peut aller jusqu'à 6. Những cái não mà có nhiều cái thương tổn chất trắng quá thì có thể đến 6 điểm. Le leukoariose, ça augmente avec l'âge. Cái leukoariosis này nó sẽ tăng khi là càng lớn tuổi. Le problème, souvent, c'est est-ce que c'est des lésions leukoariose ou est-ce que c'est la sclérose en plaques? Bây giờ mình phân biệt những cái tín hiệu mà do cái
de Coraios, la microangiopathie, c'est surtout les sujets âgés, les facteurs de risque cardiovasculaires. Thường thì đây là những người lớn tuổi và có những cái dấu hiệu nguy cơ về bệnh lý tim mạch. Ça respecte le corps calleux, Không có bị tổn thương thể chai. ça respecte la périphérie du pont cérébral, il y a 1-2 mm à la surface du pont cérébral qui respecte. Thường thì không có bị tổn thương của cái phần phạm vi của khoảng 1-2 mm ở phía ngoài của cái thân não. La forme est souvent irrégulière, Bờ của cái thương tổn này thì nó sẽ không đều. c'est souvent associé à des lacunes ischémiques, à des microblides, à des séquelles AVC. Thường thì nó sẽ kèm theo cái vi xuất huyết hoặc là những cái lacune, những cái nhỏ não lỗ huyết. La sclérose de la femme jeune, Đối với những cái mảng sơ cứng rã rác MS thì đó là phụ nữ trẻ. ça peut bloquer la substance blanche au contact des ventricules, Tổn thương của cái chất trắng ở sát cạnh não thất, le corps calleux, tổn thương thể chai, la surface du pont cérébral est souvent touchée, sát cái bề mặt của vỏ não thì có tổn thương. les pédoncules cérébelleux sont souvent touchés, c'est rare dans la angiopathie. MS thì thường gặp ở cái cuống tiểu não, trong khi đó thì leukoaneusis thì không có bị tổn thương ở cuống tiểu não. Les lésions souvent arrondies ou ovales, Thường thì cái MS á, thì cái ổ tăng cái những chất trắng này nó hình tròn, hình bầu dục. et c'est souvent dans une atteinte inflammatoire, des nerfs optiques, de la moelle. Ngoài ra nó có thể kèm theo cái tổn thương của dây thị hoặc là tổn thương tủy. Alors, en haut, c'est de la microangiopathie, la leucorariose, en bas, c'est de la sclérose en plaques. Hàng trên đó là cái bệnh mạch máu nhỏ do tạo gây ra cái leukoaneusis, còn ở dưới là cái tăng tính chất trắng trong bệnh sơ cứng rã rác MS. La sclérose en plaques, les lésions sont souvent rondes ou ovales, Ở đây chúng ta thấy là cái tiêu tổn của MS á, hoặc là tròn hoặc là bầu dục. ou allongées comme ça dans l'axe des veines qui traversent la substance blanche. Cái hướng mà phát triển của những cái tiêu tổn này á, là cái hướng nằm ngang theo cái đường đi của các cái tĩnh mạch nhỏ. Dans l'atteinte du corps calleux, on va pas dire, mais l'atteinte du corps calleux, Trong trường hợp này mình thấy là có tổn thương của thể chai. ça peut toucher la surface du pont cérébral, Trong MS thì tiêu tổn là ở sát bề mặt của thân não. la microangiopathie, maintenant, c'est des gens plus âgés. Trong những cái bệnh mạch máu nhỏ, trong những cái bệnh mạch máu nhỏ này thì là cái tiêu tổn là ở người lớn tuổi. Les lésions ne sont pas particulièrement rondes. Cái tiêu tổn không có dạng là tròn. Parfois, il y a des petites cavitations, des petits trous, parce qu'il y a aussi des lacunes ischémiques, vraiment. Đôi khi thì người ta thấy giống như là có những cái nang nhỏ bên trong, đó là gọi là những cái lỗ bên trong, tại vì đó là những cái chỗ nó nuôi mãn tính. Dans le pont cérébral, les lésions sont plutôt centrales, ça respecte la surface du pont. Ở vùng thân não thì những cái tăng tính những chất trắng này ở trung tâm, không có tổn thương 2 mm ngoại vi của thân não. Ça, c'est la microangiopathie, Đây là cái bệnh mạch máu nhỏ. des lésions confluentes de la substance blanche. Về cái tinh tổn và chất trắng nó hợp lại thành mảng lớn. L'atteinte du pont cérébral, c'est la plutôt centrale. Cái tinh tổn ở thân não là ở vùng trung tâm. Et en plus, en diffusion, il y a des lésions ischémiques récentes ici, du thalamus. Ở cái bệnh nhân này thì ngoài cái tổn thương chất trắng thì còn có một cái nhỏ nhỏ lỗ huyết mới. Alors après, on peut voir, chez les migraineux, on peut voir des hypercieux de substance blanche. Tiếp theo nữa thì người ta thấy rằng là ở bệnh nhân là migraine cũng có thể có những cái tăng tín hiệu của chất trắng. C'est souvent des petites lésions comme ça, des petits points juste sous le cortex. Thường nó là những cái điểm nhỏ tăng tín hiệu như thế này và nó ở dưới vỏ, Surtout dans le frontal, chủ yếu là ở trong vùng trán, c'est très fréquent. rất là thường gặp. Souvent, quand on passe des témoins dans l'IRM, les manipulateurs, ils aiment bien, on leur fait des IRM, on leur trouve des petits points comme ça, ils sont très inquiets, mais c'est pas pathologique. Thì bình thường khi mà nếu mà bác sĩ mình biết thì mình không có lo lắng lắm, nhưng mà các bạn kỹ thuật viên làm cái lịch cho mình thì họ thấy nhiều cái tiêu tổn như thế này quá thì họ lo. C'est tout petit, c'est
C'est juste un 2-3 mm, c'est pas gros. Những cái điểm nhỏ trong cái trường hợp Ukraine này thì là nó dưới 3 mm chứ không có lớn. C'est assez périphérique dans le fronton, c'est pas inquiétant. Những cái xương cổ này thì nó ở ngoại vi, thì chủ yếu là nó ở vị trán, thì cái này cũng không có lo lắng. On peut aussi avoir ça chez les gens qui ont des épilepsies. Bây giờ mình sẽ qua một cái nguyên nhân khác là ở những người bị động kinh. Dans les épilepsies un peu sévères, on a souvent des lésions de la substance blanche. Những cái trường hợp là động kinh nặng thì có thể là có các cái ổ tăng tín hiệu ở cánh như thế này. C'est surtout les épilepsies sévères qu'on a. Tôi xin nhắc lại đó là ở những cái trường hợp động kinh nặng. Alors là, c'est une fille de 15 ans. Đây là một bé gái 15 tuổi. Elle est migraineuse. Đau đầu migraine. Oui, il y a plein d'hypercimes de la substance blanche. Các bạn thấy là có nhiều cái ổ tăng tín hiệu ở chất trắng. Là, il y en a trop pour que ça soit normal. Những cái ổ chất trắng này nó tăng tín hiệu nhiều quá, nhiều ổ quá, không có bình thường. S'il y avait juste ça serait pas pathologique. Cái đó nếu mà nó chỉ khoảng như đây thôi thì có thể không phải bệnh lý. Là, il y en a trop. Còn trong trường hợp cụ thể này thì cái nhiều ổ ở trên chất trắng quá. Là, on peut suspecter une maladie de la substance blanche d'origine génétique, c'est peut-être une microangiopathie génétique, un cas d'asile. Với cái bé nhỏ như thế này và có nhiều cái ổ tăng tín hiệu chất trắng như thế này thì người ta đặt câu hỏi mà không biết là có phải đây là cái bệnh lý chất trắng mà có liên quan đến di truyền, tức là cái carasine. Malheureusement, le radiologue qui a fait l'examen à l'interne, il n'a pas évoqué le diagnostic et il n'a rien mis dans le compte rendu. Donc on ne saura pas quel est le diagnostic. Nhưng mà tiếc là trong hồ sơ bệnh án thì không có thấy bác sĩ điều trị và bác sĩ chẩn cứu ghi cái chi tiết gì cả, cho nên mình cũng không có biết được cái kết quả cuối cùng. Alors ça, à 80 ans, c'est pas pathologique, parce que ça serait un peu de la microangiopathie. Mais à 15 ans, c'est quand même très pathologique. Nếu mình thấy cái hình này ở từ 8 năm tuổi thì không có gì là bất thường cả. Tuy nhiên đây là một bé gái 15 tuổi thì cái này là bất thường. Qu'est-ce que vous pensez des hypersignaux dans les cordes frontales et ventricules latéraux en fer? Ở đây các bạn thấy có những cái tăng tín hiệu ở trong sườn trán của não thất bên, các bạn nghĩ nó là cái gì? Artefact. Artefact de flux en fer. Gọi là nó là cái xảo ảnh cho lòng chảy. Qu'est-ce que vous pensez de l'hypersignal fer dans les sillons? Est-ce que c'est une hémorragie d'énergie? Ở đây mình thấy nó là cái có tăng tín hiệu ở các cái rãnh vỏ não trên cái hình xe. Cái này có phải là xuất huyết màng não không? Ça, c'est fréquent chez les gens qui ont du matériel dentaire métallique, un appareil dentaire métallique. Cái hình mà mình thấy trắng ở đây là rất hay gặp ở những người mà là đặt cái dụng cụ ở răng, những cái Le métal dans la bouche, dans les dents, c'est souvent des artefacts pour hypersignal fer dans la région frontale. ở cái vùng trán nếu mà bệnh nhân đặt những cái niềng răng, những cái nẹp ở răng á, thì rất là dễ bị artefact ở vùng trán. Alors, dans les microangiopathies surtout. Thì cái neuroanalysis này á, thì nó sẽ liên quan tới cái bệnh mạch máu nhỏ. Tout ça, c'est de la microangiopathie, de la leucoariose, si vous voulez. Tất cả những cái này nó đều là do cái bệnh mạch máu nhỏ, hay là mình gọi là cái leukoariosis. On voit des sujets âgés, hypertendus, tabagiques. Thường là ở người lớn tuổi, tăng huyết áp, nghiện thuốc lá. Des facteurs génétiques, dans certaines familles, il y en a plus que d'autres. Còn trong trường hợp mà là bệnh cái do di truyền thì cái tuổi nó nhỏ hơn mà nó nhiều cái ổ tăng tín hiệu chất trắng. Ça dépend aussi de la race. Par exemple, chez les Noirs africains, ils ont des microangiopathies plus sévères que les Européens. Ngoài ra nó còn tùy thuộc vào chủng tộc. Ví dụ như những người ở châu Phi á, thì cái bệnh cảnh của người ta nặng hơn là những người ở châu Âu.
peut favoriser des troubles cognitifs, ça peut favoriser les démences éventuellement. Những cái này thì nó là những cái yếu tố thuận lợi để gây ra những cái gây nên là sa sút trí tuệ hoặc là cái tai biến mạch máu não. Dans des troubles de la marche aussi. Xin lỗi, gây ra cái sa sút trí tuệ hoặc là rối loạn nhận thức, cũng có khi nó gây ra cái rối loạn dáng đi. C'est un autre de la leucoradiose avec angiopathie hypertensive. Một cái trường hợp khác cũng ở cái người mà tăng huyết áp, những cái bệnh của mạch máu nhỏ. Scalaire, c'est hypodance, mobilité. Những cái tăng tín hiệu ở trên các trên động từ trên CT nó là những cái ổ giãn đậm độ. On IRM, c'est hypersinaphlaire. Tăng tín hiệu trên nền plan. Il n'y a pas beaucoup de lésions à le contact des ventricules, il y en a plus dans la substance blanche plus loin. Không có nhiều cái tương tổn ở thành não thất, chủ yếu là tương tổn ở chất trắng, dưới vỏ. Les lésions selon des angles. Cái tương tổn nó có góc cạnh. Une autre angiopathie. Một cái bệnh nhân khác cũng bị những cái bệnh mạch máu nhỏ. Vous voyez ça souvent chez les personnes âgées. Các bạn biết rồi, đây là ở những cái người lớn tuổi. Voilà, on IRM, et ça fait des bandes sous le cortex. Trên trọng từ nó là những cái giải tăng tín hiệu ở chất trắng. Les lésions sont un peu pointues sous le cortex. Và cái tương tổn này nó có góc cạnh ở dưới vỏ não. Et on a des micro-hémorragies associées. Thỉnh thoảng thì nó có kèm theo những cái vi xuất huyết. Une autre microangiopathie. Một trường hợp khác nữa bệnh mạch máu nhỏ và tăng huyết áp. Alors chez les vieux c'est facile, mais quand c'est vers 40 ans c'est plus difficile. Nếu xem là người lớn tuổi thì thấy cái này thì dễ rồi, nhưng mà nếu đây là người 40 tuổi thì khó hơn. Donc on va éventuellement discuter de la sclérose en plaques parce que certaines lésions sont un peu rondes. Nếu giả sử như đây là những người 40 tuổi thì thử đặt ra những cái nguyên nhân. Ở đây có phải là PMS hay không? Tại vì cái tương tổn có vẻ nó tròn với nó bột dục. C'est un patient hypertendu, la substance blanche périventriculaire est relativement respectée. Trong cái trường hợp này thì không có những cái tổn ở quanh não thất. Il n'y a pas d'atteinte du corps calleux. Còn có tổn thương của thể chai. Tout ça c'est plutôt un peu une microangiopathie. Cho nên cái này mình sẽ thiên về cái bệnh mạch máu nhỏ. Vu, ici. Alors, le problème de ces microangiopathies, on l'a déjà vu, c'est que ça pouvait masquer des lésions ischémiques aiguës. Hình này thì chúng ta cũng biết rồi, trong trường hợp mà có nhiều cái ổ tăng tín hiệu ở chất trắng từ đầu đó, thì nó sẽ có thể làm che mất, không là chúng ta không có phát hiện được cái nguồn máu mới. On a un patient qui a des lésions ischémiques comme ça avec ses blancs en fer, on ne sait pas si c'est ancien ou si c'est récent. Trên cái nền diffusion thì mình thấy rõ nó là những cái viêm tổn thiếu máu cấp, nhưng mà cái viêm tổn này nếu mà đem so ở trên plan thì mình không biết là có hay không, mà cũng không biết là cũ hay mới. Après, l'autre cause d'hypercinon de la substance blanche, c'est l'hydrocéphalie, impression normale, l'hydrocéphalie chronique de la nuit. Ở đây các bạn thấy cái mình để ý, mình thấy cái tăng tín hiệu chất trắng ở quanh não thất đó, mình thấy khá rõ. Thì cái này nó có thể gặp trong cái gọi là tràn dịch não thất cấp bình thường hoặc là tràn dịch não thất mãn tính ở người lớn tuổi. Alors ça donne des troubles cognitifs, on peut voir des troubles de la marche, une incontinence urinaire. Bệnh nhân có thể là rối loạn nhận thức, rối loạn dáng đi và rối loạn cơ bồng. Ont tendance à tomber en arrière. Bệnh nhân thì có khuynh hướng là bị té ngã ngửa ra sau. Il y a une dilatation du système ventriculaire. Ở đây mình thấy có giãn cái não thất, ba cái não thất bên hai bên. Les volets civiques sont un peu larges. Cái rãnh CT cũng hơi rộng. Quelques sillons sont un peu plus larges. Một vài cái rãnh vỏ não rộng. Et par contre, les sillons en haut de la tête sont effacés. Tuy nhiên, ngược lại ở các cái rãnh vỏ não ở vùng vò não thì nó lại hẹp, nó lại bị xóa tương đối. Donc, dans l'hydrocéphalie à pression normale, une fois sur deux, il y a des anomalies de la substance blanche autour. Như vậy thì trong trường hợp mà tràn dịch não thất cấp về tự đường, mình sẽ quan sát thứ nhất là cái tăng tín hiệu ở thành của não thất. Ça, c'est de la glyose, c'est pas de la suffusion transitonaire comme on pourrait voir dans les céphalies obstructives.
Cái màu trắng mà ở quanh cái mỏ thất này á, là cái mô đệm mô sơn fibrosis đó, chứ nó không phải là cái di chứng của tổn thương của cái vùng mầm ở trẻ em. Alors après, quand on a une microangiopathie, on peut aussi faire la différence entre une hypertension et une angiopathie amyloïde. Sau khi mình xác định đây là cái bệnh mạch máu nhỏ thì mình cần phải phân biệt đây là cái bệnh mạch máu nhỏ do cao huyết áp hay là bệnh mạch máu nhỏ do bệnh mạch máu động mạch. Dans les deux cas, on peut avoir le leucoradiose. Cả hai trường hợp đều có cái leukodiosis. Dans les deux cas, on peut avoir un élargissement des espaces de Virchow-Robin. Ví dụ như là ở tay trái của các bạn thì mình thấy được cái rộng của khoảng Virchow-Robin ở vèo hai bên. Dans les deux cas, on a des microbides. Trong trường hợp thứ hai thì mình có cái đi xuất huyết. Dans l'hypertension artérielle, les anomalies sont profondes. Dans l'angiopathie amyloïde, les anomalies sont superficielles. Cái thương tổn mà ở trong cao huyết áp thì thường là ở trung tâm hơn, còn thương tổn cho cánh độc mồ thì nó ở phạm vi hơn. Hypertension, microbite profond, l'activité ischémique profonde, dilatation des espaces de Virchow-Robin profonde, des anomalies. Ngoài ra thì mình thấy là những cái đi xuất huyết là nó cũng ở sâu bên trong, giãn cái khoảng Virchow-Robin thì nó ở cái tầng nhân vèo, tức là cũng bên sâu. L'angiopathie amyloïde, c'est une dilatation des espaces de Virchow-Robin superficielle. Trong khi đó thì bệnh mạch máu động mạch thì giãn cái khoảng Virchow-Robin thì nó sẽ hướng ra ngoài đi. Les microbides de l'angiopathie hypertonique. Les microbides de l'angiopathie amyloïde sont superficielles. Đi xuất huyết trong cái bệnh mạch máu động mạch thì nó ở ngoại vi. Hypertension artérielle profonde. Trái lại đối với cao huyết áp thì là cái đi xuất huyết này ở trong sâu. Pareil pour les hématomes, quand ils font des hématomes, l'hypertension c'est profond, l'angiopathie amyloïde c'est superficielle. Nếu mà có kèm theo cái máu tụ thì máu tụ của cao huyết áp thì là ở sâu, còn máu tụ do bệnh mạch máu động mạch thì nó ở thùy ở nông. Ça c'est de microangiopathie hypertensive. Đây là bệnh mạch máu nhỏ do cao huyết áp. Il y a plein de microbides profonds, de myéloglie, de fond cérébral. Có nhiều cái đi xuất huyết ở thân não, ở lục địa hai bên. Il n'y a pas de microbides du cortex. Il n'y a pas de microbides du cortex. Không có đi xuất huyết ở vỏ não. Il n'y a pas de sidérose corticale, il n'y a pas de mosidérine à la surface du cortex. Không có nóng động hemosiderin ở bề mặt vỏ não. Les lésions de la substance blanche un peu diffuse. Cái thương tổn là chắc chắn quanh ở khớp thì nó hơi lan tỏa một chút. Là c'est pas toujours aussi simple, des fois il y a des microbides à la fois profonds ou superficiels. Ở đây thì có những cái trường hợp là nó không có đơn thuần, không có rõ. Ở đây mình thấy cái đi xuất huyết nó vừa ở nông mà vừa ở sâu. Dans les microangiopathies, c'est très fréquent chez les vieux. Le plus souvent, c'est l'hypertension artérielle. Les lésions sont profondes. Chez les vieux, aussi, l'angiopathie amyloïde, les lésions sont plutôt à la surface du cerveau. Xin nhắc lại cái đi xuất huyết mà ở người do tăng huyết áp thì là ở người lớn tuổi, và các đi xuất huyết đó thường là ở sâu. Còn trong cái bệnh mạch máu lắng động mạch thì cái đi xuất huyết hoặc là những cái máu tụ thì thường ở nông, ở phía ngoại vi. Après, il y a les microangiopathies génétiques. Bây giờ mình sẽ nói về những cái bệnh mạch máu nhỏ có liên quan đến gen. C'est des lésions qui commencent beaucoup plus tôt que la normale. Đây là những cái bệnh nó bắt đầu từ lúc cái người nó còn trẻ hơn rất nhiều, không có bình thường. Vous pouvez penser chez des jeunes qui ont des lésions de la substance blanche. Khi mà chúng ta thấy những cái thương tổn ta tín hiệu chất trắng ở người trẻ. Vous pouvez penser qu'il y a des microbides de les thalamus qui ne sont pas trop atteints habituellement. Đặc biệt là ví dụ như nó có những cái đi xuất huyết ở vùng đồi thị. Vous pouvez penser qu'il y a des lésions de la substance blanche des pôles temporaux. Những cái tổn thương chất trắng nó có ở cực dương. Ça, par exemple, c'est un CADASI, c'est une microangiopathie génétique. Đây là bệnh CADASI thì chúng ta thấy là những cái thương tổn này là có liên quan đến di truyền. Il y a des lésions de la substance blanche au niveau des pôles temporaux. Tăng tín hiệu chất trắng ở cái cực thái dương hai bên. On a ça, il faut évoquer le CADASI. Đây là cái vị trí gợi ý
des lésions de capsule externe sous l'insula. Thương tổn ở bên ngoài dưới cái thùy đảo. Ça, c'est pas spécifique, ça se fait aussi dans l'hypertension artérielle. Cái vị trí mà ở cái bên ngoài này thì không có đặc biệt cho Gardasil, có thể là ở trong tăng huyết áp. Il y a des microbides avec des microbides thalamiques. Có những cái vi xuất huyết ở đồi thị hai bên. Ils ont souvent des lacunes ischémiques aussi. Nó cũng có thể có những cái thương tổn cái nó lưu dạy đổ huyết. Et quand on a ça chez un jeune, on suspecte une microangiopathie génétique, on peut faire un test génétique pour confirmer le diagnostic. Trên hết thì đây là một cái người trẻ, cho nên cái này đó là không có bình thường ở người trẻ. Và vì ở người trẻ như vậy thì nghĩ nguyên nhân là do di truyền, thì mình sẽ làm cái test để đi tìm có bất thường về di truyền. Un autre Gardasil, Một cái trường hợp Gardasil khác, lésion de la substance blanche, tổn thương của chất trắng, des lacunes ischémiques anciennes, những cái ổ nhỏ não đột huyết cũ, des lacunes récentes, có những cái ổ nhỏ não mới nữa. plein de microbides. Đây là những cái vi xuất huyết. Un autre, Một cái Gardasil khác, une autre microangiopathie génétique, c'est une maladie de Fabry. một cái bệnh mạch máu nhỏ mà có liên quan di truyền khác là bệnh Fabry. Il y a aussi des leucopathies qui commencent tôt, Cũng có cái bệnh lý chất trắng và khởi phát sớm. des lacunes ischémiques, Có những cái ổ nhỏ nuôi, những cái ổ thiếu máu nuôi, des microbides. có vi xuất huyết. Il peut y avoir une dilatation du tronc nasilaire, Cũng có thể có giãn cái động mạch thân nền. il peut y avoir un hypersigne alterne du thalamus postérieur des deux côtés. Có tăng tín hiệu T1 ở phần sau của đồi thị hai bên. En plus du cerveau, ils ont des problèmes au niveau du cœur, ils font des cardiomyopathies. Ngoài thương tổn não còn có thương tổn ở tim, bệnh cơ tim. Maladie de Fabry. Bệnh Fabry. À 90 ans, c'est pas très inquiet. Nếu mà cái thương tổn chất trắng này ở người 80 tuổi thì chúng ta không có gì lo lắng. Mais à 30 ans, c'est pas normal d'avoir des lésions à la substance blanche comme ça. Nếu một người 30 tuổi mà thấy cái thương tổn chất trắng này là hoàn toàn không có bình thường. Il y a des petites lacunes ischémiques récentes ici. Ở đây mình thấy có những cái ổ nhỏ mới. Et parfois, on a des anomalies signales de la partie postérieure des thalamus dans l'extérieur. Ở đây thì chúng ta thấy là có những cái ổ nhỏ mới ở cái phần sau của đồi thị. En fait, c'est rare. Il y a Nhưng mà nói chung là cái bệnh không thì chỉ hiếm. plusieurs articles qui parlent de ça. Moi, j'ai cherché à Lyon. Sur 10 ans, je n'ai pas trouvé que ça maladie de Fabry et des lésions de thalamus. Cái thương tổn mà ở cái phần sau của đồi thị ở Pimvina này thì cũng nhiều tài liệu có ghi, nhưng mà tôi thì tôi tìm nhiều năm nay ở Lyon thì tôi không có gặp ca nào như vậy hết. Không có ca nào mà bệnh Fabry mà tổn thương ở đồi thị như thế này. Le Fabry, c'est pas très fréquent. Les problèmes cardiaques ici. Cái bệnh Fabry mà ở tim thì không có hiếm, thì thường gặp hơn là tổn thương ở não. Une autre sorte de microangiopathie génétique. Một cái bệnh mạch máu có liên quan tới gen khác. Ça ressemble à un cerveau de 80 ans. Nhìn cái hình này thì thấy giống cái não của người 80 tuổi. Le problème, c'est qu'il a 13 ans. Tuy nhiên đây là một bệnh nhân 13 tuổi. Avec espèce de leucoradio. Thì mình cũng gọi là leukoariosis. Donc, on a un enfant avec des lésions comme ça qui ressemblent à la microangiopathie, c'est pas la sclérose en plaques. On va faire des tests génétiques pour chercher une microangiopathie génétique. Một cái người trẻ mà bị những cái thương tổn như thế này mà nó không đủ tiêu chuẩn để mình nghĩ MS, thì ở cái người trẻ như thế này mình phải đi khảo sát tiếp thì có bất thường về gen không? C'est des pathologies rares. Par le Gardasil, c'est des pathologies rares. Thì những cái bệnh mà những cái bệnh mà máu nhỏ có liên quan di truyền, ví dụ như cái Gardasil hoặc là những cái bệnh Fabry hay là cái độ tuyến gen như này là những cái bệnh hiếm. Ça, c'est une dame qui a une artériographie cérébrale. Đây là một cái bệnh nhân nữ đã được chụp DSA. Et après l'artério, on voit plein de petites lésions ischémiques qui sont dues à l'artériographie cérébrale. Và sau đó thì ở trên não thì nó xuất hiện nhiều cái thương tổn như thế này sau khi chụp DSA. C'est pour ça qu'il faut pas faire des artériographies cérébrales pour rien.
On va faire de l'orthographie cérébrale quand c'est inutile. Tại sao chúng ta phải đi làm cái DSA mà nó vô ích, không có để làm gì hết? Là, c'est une patiente qui a eu une embolisation d'un anévrisme. Đây là một cái bệnh nhân được đi cắt mạch vì một cái túi phình. Un anévrisme de la pica quelques mois avant. Cái túi phình này là cái động mạch gây ra 4 tháng trước đó. Au bout de quelques mois, elle avait céphalée et puis des troubles visuels. 4 tháng sau khi được cắt túi phình thì bệnh nhân nhức đầu và có rối loạn về thị giác. Il y a des lésions de la substance blanche ici. Ta thấy là có thương tổn ở cái chất trắng ở sau, ở phía sau. Qui respecte le cortex. Không có tổn thương vỏ não. Ça n'a pas la forme de l'AVC, c'est pas le territoire artériel. Cái hình này không phải là cái tai biến mà có não cái nó luôn thì nó không theo vùng phân bố của động mạch. Il y a des prises de contraste un peu dans la substance blanche. Và có những cái ổ bắp tương phản nhỏ ở trong cái vùng mà người ta cũng những cái trắng. Ça, je ne sais pas si vous connaissez, c'est une réaction inflammatoire chez les gens qui ont été embolisés par des cols dans des anévrismes. Không biết là các bạn có biết hay không, cái tình trạng này á, là tiếng Anh á, là nó viết tắt là chữ NAS đó, là cái tổn thương não cấp cứu không do biến máu nuôi thứ phát sau điều trị động mạch cái túi phình. Et les petites poussières qui sont parties dans les vaisseaux, dans la tête, et ça entraîne une réaction inflammatoire, souvent au bout de plusieurs semaines, plusieurs mois. Đó thì nó gây ra một cái phản ứng viêm, và một số chỗ thì nó hấp thuốc, còn xung quanh nó là thành phù. On appelle ça le NICE. Thì cái phản ứng viêm đó là do cái C'est quand on fait l'embolisation, les petites poussières, je ne sais pas si c'est des cols ou du mucocathéter, qui se détachent. Au début, il ne se passe rien, puis au bout de quelques mois, il y a une réaction inflammatoire. C'est sensible aux corticoïdes, ça s'améliore sur corticoïdes. Ở đây thì thầy có nói là những cái phản ứng viêm này là có thể do nicken, thì tôi hỏi nicken ở đâu ra, thì cái này là có thể là cái dụng cụ, cái gai để đưa lên á, thì nó được khọt cái nicken, thì trong lúc cái mình thao tác thì có thể nó rớt những cái hạt nhỏ đó ra, thì nó gây ra cái phản ứng viêm. Thì thầy nói là cái phản ứng viêm này nó đáp ứng tốt với corticoïdes. Habituellement, c'est dans le territoire embolisé. Par exemple, si c'est un anévrisme sylvien, ça sera plutôt dans le territoire sylvien. Và cái thương tổn ở cái thương tổn viêm ở chất trắng này là thường đó là nó trong cái vùng của cái động mạch mà mình đã đưa cái dụng cụ mình thao tác. Ví dụ bây giờ mình có cái túi phình của động mạch ở giữa thì cái vùng thương tổn này nó sẽ là vùng chi phối của cái động mạch ở giữa, trong vùng chi phối của động mạch ở giữa. Alors, donc, la sclérose en plaques, il y a certains aspects qui sont très évocateurs de la sclérose en plaques. Nói về cái MS thì MS sẽ có nhiều cái dấu hiệu để gợi ý đây là cái MS. Parfois, on a une atteinte juste au contact du cortex comme ça, en face du fond d'un silo. Thứ nhất là cái thương tổn đó nó tiếp xúc sát với cái vỏ não ở ngay ở dưới đáy của cái vỏ não. C'est très évocateur de la sclérose en plaques. Gọi là juxtaportico, tức là cái ngay sát ở dưới vỏ não đó, thì thương tổn ở vị trí như vậy rất là gợi ý tới MS. Ouais, souvent, les lésions elles sont allongées dans l'axe des veines qui traversent les substances. Thứ hai nữa đó là cái thương tổn có cái hướng đi theo trục của cái tĩnh mạch. Souvent, une atteinte du corps calleux. Cái thứ ba nữa là cái tổn thương của thể chai. En coupe sagittale, près du corps calleux, ça dessine des doigts ou comme une crête de coq. Trên cái hình Sagitta thì mình biết là cái thể chai nó đi cong và những cái thương tổn của cái cánh nó vuông góc với cái thể chai, nó giống như là cái màu gà vậy. Sclérose en plaques. Thì đó là những dấu hiệu để gợi ý là MS. Des lésions de sclérose en plaques dans la substance blanche, parfois elles prennent le contraste. Cái thương tổn mà ở chất trắng ngay sát cái vỏ đó thì có những trường hợp nó sẽ bắt thuốc tương phản dạng hồng hở. La sclérose en plaques. Đây là một cái bệnh nhân MS. Atteinte de la substance blanche ventriculaire, lésion allongée, atteinte du corps calleux, prise de contraste.
On a un nœud ouvert. nó có nhiều tiêu chuẩn thương tổn sát não thất, thương tổn ở sát dưới vỏ, thương tổn ở cạnh thành não thất, theo hướng của mạch máu, rồi thương tổn bắt thuốc tương phản dạng phòng hở, thương tổn ở thể chai. Au niveau du corps calleux, l'atteinte prédomine souvent à la face inférieure du corps calleux. Ngoài ra nữa là ở cái vùng thể chai nó có thể có tăng tín hiệu ở ranh giới giữa thể chai và cái tách trong suốt. Ça, c'est la sclérose en plaques, d'accord. Đây thử là một trường hợp MS khác, Donc, des lésions arrondies. thương tổn tròn. Elles n'ont pas toutes le même signal, parfois elles sont Các bạn thấy là tín hiệu của nó không có trắng như là những con quỷ. une atteinte de la surface cérébrale. Tổn thương ở cái tầng ngoại vi của phân não. Donc la sclérose en plaques. Đây là những cái thương tổn của MS. Le corps calleux, c'est plutôt la moitié inférieure du corps calleux. Những cái lỗ đen này đó là ở cái phần dưới, bờ dưới của cái thể chai. Il y a souvent des lésions médulaires, on n'a pas dans les colonoscopies. Nếu mà có kèm theo tổn thương ở tủy thì đó không phải là của bệnh máu nhỏ. Les plaques juxtacorticales de la sève. Đây là cái mảng ngay sát dưới vỏ trong MS. Parfois, on a aussi un aspect un peu sale de la substance blanche, c'est pas juste des plaques bien nettes. Donc là, c'est un peu sale autour. Đôi khi thì có cái dạng nó tăng tín hiệu vừa thôi, thì mình mô tả là mình thấy là cái chất trắng này nó dơ, nó tại vì cái bờ cái bờ cái chất trắng nó đỏ mà nó tăng tín hiệu cũng không nhiều. La sclérose en plaques, les lésions aiguës, blanches en diffusion, noires en AVC. Những cái thương tổn MS mà cấp viêm thì sẽ tăng tín hiệu trên diffusion và giảm tín hiệu trên ADC. Souvent, les anomalies en diffusion sont surtout périphériques. Đôi khi cái phần mà giảm tín hiệu trên ADC là nó ở phía chỉ ở phần ngoại vi của thương tổn mà thôi. Parfois, il y a le signe de la veine centrale. Thỉnh thoảng thì mình có dấu hiệu gọi là dấu hiệu tĩnh mạch trung tâm. On peut voir une veine dans la plaque, soit en Suisse, soit sur le pédical galleux avec des coups fines. Parfois, on voit une veine dans la plaque. Các bạn thấy có một cái mảng là nó màu trắng, rồi sau đó thì có một cái tĩnh mạch đi xuyên ngang qua đó. Muốn thấy được cái thương tổn này thì cần phải làm cái cắt mỏng. Parfois, dans les sèves, il y a une veine qui traverse les plaques. Dans la littérature, ils disent que les autres causes de lésions à substance blanche, il n'y a jamais de vaisseau dans la plaque. Dans les articles de la littérature, les gens ils disent oh, il y a une veine dans un truc en hypersignal, c'est une plaque de sève, c'est pas autre chose. C'est pas une activité ischémique, c'est pas une neuromédique optique, c'est pas un V7, c'est pas une sarcoïdose, c'est pas un lupus. C'est une sclérose en plaques. Trong ly can thì người ta có ghi là nếu như mà một cái mạch máu mà nó đi xuyên ngang qua một cái mảng chất trắng như thế này thì nó không làm những cái bệnh lý khác, không phải là cái mạch máu, thì thường nó gợi ý đây là cái MS nhiều hơn. Bon, je pense que c'est faux. Tôi thì tôi nghĩ nó không đúng. C'est un avis personnel. Nhưng mà đó là ý kiến cá nhân của tôi thôi. La littérature ils disent que c'est très fréquent. Trong y văn thì ghi là rất là thường gặp. Dans mon expérience, c'est pas fréquent d'avoir une veine qui traverse la plaque. Nhưng mà cá nhân tôi thì tôi thấy là cái dấu hiệu mà một cái tĩnh mạch đi xuyên ngang qua cái mảng như thế này thì không có thường gặp. Voilà, signe de la veine centrale en V7. Đó, thì cho các bạn xem to hơn, rõ hơn, có một cái dấu gọi là dấu tĩnh mạch dấu tĩnh mạch trung tâm đi ngang xuyên qua cái mảng những cái trắng. Là, dans cet article, on vous dit, là il y a une veine, c'est la sclérose en plaques. Là aussi, c'est la sclérose en plaques. Là, il n'y a pas de veine. Là, il n'y a pas de veine, c'est pas la sclérose en plaques. Đó, thì trong cái văn thì người ta ghi là ở đây có cái dấu hiệu tĩnh mạch trung tâm, chỗ ở phía dưới nó khung có cái tĩnh mạch dấu tĩnh mạch trung tâm thì nó là cái MS
La sclérose en plaques, c'est très fréquent en France en tout cas, Cái MS nó rất là thường gặp ở bên Pháp, chez les jeunes. ở người trẻ. L'hyperangiopathie, c'est très fréquent chez les vieux. Còn cái bệnh mà mạch máu nhỏ thì thường gặp ở người lớn tuổi. Après, il y a une pathologie rare, c'est le syndrome de Susak. Có một cái bệnh hiếm gặp hơn, đó là cái hội chứng suy sắc. Susak, c'est plein de petits points comme ça. Ở đây chúng ta thấy là rất là nhiều những cái chấm nhỏ tăng tín hiệu như thế này. C'est une vascularite avec des toutes petites lésions comme ça qui touchent le cerveau, la rétine et les nerfs auditifs. Đây là cái viêm của các cái mạch máu nhỏ, kể cả các cái mạch máu của phổi mạc chẳng hạn. Au début, les lésions sont blanches en diffusion. Lúc ban đầu thì cái thương tổn là chất trắng trên não như thế này. C'est comme des flocons de neige. Il neige pas souvent au Vietnam. Thì những cái chấm trắng nhỏ như thế này thì ta nói là giống như những cái cuộn bông tuyết vậy. Il y a souvent une atteinte du corps calleux. Có áp tế không áp tế. Il y a une atteinte du corps calleux. Có tổn thương của thể trai. Có tổn thương của thể trai. Du corps calleux, c'est souvent la partie centrale, au milieu de l'épaisseur du corps calleux. Thường thì nó ở trung tâm, ở giữa cái bề dày của cái thể trai. Bon, c'est rare. Cái hội chứng này thì hiếm gặp. Il faut y penser cliniquement quand il y a à la fois une surdité, un problème oculaire, un tableau un peu d'encéphalite, des céphalées. Nếu như mà lâm sàng bệnh nhân có những cái triệu chứng về bị điếc, rối loạn về thính giác hoặc là cái rối loạn về thị giác, rồi kèm theo những cái nhức đầu, những ổ nhỏ nhỏ như thế này, thì có thể mình sẽ nghĩ đến cái hội chứng suy sắc. Un problème qu'on a par contre assez souvent, c'est qu'on trouve des lésions d'allure inflammatoire. Est-ce que c'est la sclérose en plaques ou est-ce que c'est une neuromélie optique? Mình quay trở lại cái vấn đề đặt ra hồi sáng, khi người ta lấy cái thương tổn về chất trắng thì người ta hỏi nó là MS hay là cái viêm tủy hệ thần kinh MMO. La sclérose en plaques, les lésions sont plutôt petites, pas très grosses. Trong MS thì cái thương tổn của nó thường là nhỏ, không có quá lớn. Il faut avoir une atteinte nérotique, mais c'est seulement nérotique, ça ne touche pas le chiasma. Thứ hai nữa đó là tổn thương chi thị, nhưng mà ở đây lưu ý là tổn thương khu trú ở chi thị, không có tổn thương giao hoa. On a vu dans la moelle, les lésions n'étaient pas très étendues en hauteur, un corps vertébral et plutôt périphérique. Cái tổn thương ở trong tủy thì thường đó là chiều cao chỉ trong khoảng một đốt sống và thường ở ngoại vi của tủy. La neuromélie optique, l'atteinte nérotique et de la moelle est plus sévère. Trong trường hợp mà viêm tủy bị thần kinh thì cái tổn thương của dây thị nó sẽ lan rộng hơn, tổn thương của tủy cũng lan rộng hơn. On a souvent une atteinte du chiasma optique. Trong NMO thì có tổn thương của giao hoa thị. Les lésions médulaires sont souvent étendues en hauteur et plutôt centromédulaires. Cái tổn thương ở tủy thì thường là thương tổn lớn hơn 23 chiều cao của lớn hơn chiều cao của 23 đốt sống và cái thương tổn nằm ở trung tâm tủy. Ça, c'est la sclérose en plaques, l'atteinte nérotique comme ça touche pas le chiasma. Đây là trong MS thì cái tổn thương dây thị thì chỉ ở một bên thôi và không tổn thương giao hoa. Dans la moelle, c'est une petite lésion plutôt périphérique. Trong tủy thì là cái thương tổn là nhỏ, nhiều nơi và ở ngoại vi của tủy. Souvent plusieurs petites lésions de la substance blanche, ça peut allonger dans l'axe des veines. Còn trên não thì nó có những cái thương tổn nhỏ, rồi mình bầu dục ở sát cái phần khớp và cái hướng đi của nó là dọc theo tĩnh mạch. Souvent il y a atteinte du cervelet, du cérébral. Có thể có tổn thương ở tủy não, ở hướng tủy não hoặc ở phần ngoại vi của cầu não. Dans les neuromélies optiques, l'atteinte de la moelle est plus étendue. Trong trường hợp mà NMO thì cái thương tổn ở tủy dài hơn. On a souvent une atteinte du chiasma où il y a les deux nerfs optiques en même temps. Phần về mặt thị giác thì tổn thương hai dây thị và giao hoa hoặc là tổn thương cả hai dây thị. Dans le cerveau, il y a moins de petites lésions de la substance blanche. Trong não thì có ít những cái ổ những cái trắng nhỏ. Par contre, on a assez souvent une atteinte de l'area postréma, c'est la face postérieure du bulbe par ici.
khi ở thân não á, thì cái thương tổn của nó thường là cái ở vùng post-trauma, ở phần phía sau của cầu não hình vĩ. On a des grosses lésions du faisceau pyramidal. Và ngoài ra nữa thì sẽ có những cái mảng tổn thương của cái bó tháp. Ça, c'est les névrotiques dans une sclérose en plaques. Il y a une faute de contraste du nerf optique ici. Il n'y a pas d'atteinte du plasma, pas d'atteinte de l'autre. Ở bên tay trái của các bạn là một cái thương tổn viêm thần kinh thị trong MS. Chúng ta thấy là thương tổn chỉ ở một dây thị thôi, bắt thuốc thương phản rất nặng, không có tổn thương dây thị đốt lên, không có tổn thương do khoa. Ça, c'est le nerf mycotique et une atteinte des deux nerfs optiques du chiasma. Là, ça prend le contraste des deux côtés dans le chiasma. Bên tay phải của các bạn là cái viêm dây thị trong MMO. Chúng ta thấy là tổn thương bắt thuốc, tổn thương cả dây thị cả hai bên và tổn thương cả do khoa. Ça, c'est les zones du RS7, plusieurs petites lésions. Bệnh nhân nam 47 tuổi, nhiều thương tổn nhỏ ở rải rác trong tủy. C'est la 7. Des lésions un peu plus grosses, mais c'est encore de la sclérose en plaques. Nhiều thương tổn khác mà cái thương tổn cũng không có lớn lắm. Ça, c'est la NMO. Des lésions plus étendues de la moelle. Bon, elles sont pas encore très grosses, mais c'est plus gros. Đây là cái thương tổn trong tủy, trong não của NMO. Mình thấy cái thương tổn lan rộng hơn. Une atteinte de l'arrière post-trauma. Tổn thương của vùng post-trauma. Là, on a une lésion de la substance grise. Chúng ta có tổn thương của chất xám. Atteinte de l'arrière post-trauma. Tổn thương của vùng post-trauma. Atteinte des deux nerfs optiques, on l'a vu. Myélite étendue. Viêm tủy có kháng thể emogen. Notre pathologie, c'est l'ADEME, c'est une étude disséminée. Bây giờ mình qua một cái bệnh khác, đó là ADEM, viêm não tủy cấp tính rải rác. J'ai parlé ce matin, l'enfant, la femme jeune. Mình có nói sáng nay ở trẻ em, ở người phụ nữ trẻ. Grosse lésion de la substance blanche. Những cái mảng thương tổn rất lớn ở chất trắng. Une grosse lésion médulaire chez l'enfant. Cái tổn thương của tủy. C'est plutôt la substance blanche, mais parfois on a des neuromyélites avec atteinte des ADEME, je veux dire avec atteinte de la substance grise. Chủ yếu là thương tổn ở chất trắng, tuy nhiên cũng phải mình cũng có một số là cái ADEM nhưng mà tổn thương ở chất xám. C'est une ADEME avec atteinte de la substance grise. Ví dụ đây là cái ADEM mà tổn thương chất xám. Après, il faut chercher des anticorps. Parfois, c'est pour avoir des encéphalites auto-immunes, des pathologies auto-immunes, avec des anticorps positifs. Đây là cái nhóm là những viêm thì thường sẽ đi tìm những cái kháng thể, những cái kháng thể của những cái chất này. Là, c'est une encéphalomyélite disséminée. Đây là một cái trường hợp ADEM khác, nhưng mà bị cấp tính rải rác. Là, c'est un adulte. Đây là một người lớn. Plein de grosses lésions à substance blanche, d'ailleurs inflammatoire. Cái thương tổn nó có dạng viêm. Dans l'ADEME, au début, toutes les lésions ont le même âge. Elles sont toutes blanches en diffusion. En haut, c'est le clair, en bas, c'est la diffusion. Elles ont toutes le même âge. En haut, c'est clair. En haut, c'est le clair, en bas, c'est la diffusion. Ở đây thì ba cái hình ở hàng trên là clair và ba cái hình ở hàng dưới là diffusion. Thì thầy nói là ở giai đoạn đầu tất cả những cái thương tổn của chất trắng nó đều cùng tuổi hết và nó tăng tín hiệu trên clair, tăng tín hiệu trên diffusion. Là, toutes les lésions sont aiguës. Tất cả các thương tổn này đều là cấp tính. Dans la sclérose en plaques, il y a souvent des lésions d'âge différents. Il y en aura qui sont noires en diffusion, d'autres blanches en diffusion. Thì thầy nhắc lại là trong cái ADEM á, những cái nhu tổn của chất trắng mà mình thấy á, thì tất cả đều cùng một lứa tuổi như nhau. Trong khi đó ở MS á, thì nó có những cái nhu tổn của chất trắng nó có nhiều tuổi khác nhau. Có cái á, thì cắm trên tên bị cắm trên fan nhưng mà không có tăng tín hiệu trên diffusion. Có cái thì là cũ thì nó cũng không có tăng tín hiệu ở trên diffusion. Có cái mới thì nó sẽ tăng tín hiệu trên diffusion. On a déjà vu la lèvre, Cái PNL này thì sáng mình cũng có nói qua rồi. l'infection
sont venus déprimer des grosses plaques de substance blanche asymétrique qui touchent les fibres en U. Thương tổn ở chất cắn tiến triển nhiều mổ ở người mà suy giảm miễn dịch thì đây là những cái mảng rất lớn ở sát dưới vỏ và nó không có đối xứng hai bên. Ça, vous vous rappelez, Các bạn biết cái này không? c'est un vidéo comme sclérose en plaques. Theo các bạn là cái astrocytome hay là cái glioblastoma? C'est une lésion de la substance blanche. Thương tổn của chất cắn Le cortex respecté, không có bị tổn thương của vỏ não. c'est pas un vidéo. C'est pas un vidéo, c'est une sclérose en plaques. Không phải là một cái vô mà là một cái MS giả u. C'est pas hypervasculaire en perfusion. Không có tăng tín hiệu trên cái nền tứ máu. La spectroscopie est trompeuse, c'est à cause très élevé comme dans une tumeur. Và cái hình cộng hưởng từ phổ nó là cung cấp cho mình cái thông tin sai lệch, tức là cái phổ của MS nó giống như cái phổ của một cái US. Ça, c'est un vidéo, le cortex est touché. Đây là một cái kim vô tại vì nó tổn thương cả vỏ não. Perfusion, là c'est hypervasculaire, c'est pas de la sclérose en plaques. Thường trên cái nền tứ máu thì cái liên phổ này nó tăng tứ máu cho nên là không phải là một cái MS. Et là, qu'est-ce que vous en pensez? Trường hợp này các bạn nghĩ gì? Où est la lésion? Thương tổn nằm ở đâu? Substance blanche. La substance blanche. Đúng rồi, thương tổn ở chất cắn. Est-ce que c'est un glioblastome ou une métastase? Cái này có phải là một cái glioblastoma, một cái di căn hay không? Pas hypervasculaire. Non, c'est pas hypervasculaire en perfusion. Có tăng tứ máu. C'est encore une sclérose en plaques pseudotumorale. Đây vẫn là một cái MS mà gọi là giả u. Il faut chercher d'autres lésions de la substance blanche, souvent il y a d'autres petites lésions de la substance blanche. Các bạn cần phải đi tìm thêm có những cái thương tổn nào khác ở chất cắn hay không. Nếu có thêm thương tổn khác ở chất cắn thì cái khả năng MS cao hơn. Et ça, qu'est-ce que vous en pensez? Trường hợp này thì các bạn nghĩ gì? Bệnh nhân nữ 33 tuổi với bạn cảm giác ở những người trái 33 ans, 33 tuổi. c'est une lésion de la substance blanche, d'accord? Thương tổn ở chất cắn Ça prend pas le contraste, không có bắt thuốc tương phản. c'est probablement pas une métastase dans le glioblastome. Như vậy nó không phải là cái di căn hoặc là cái glioblastoma. C'est une femme jeune. Phụ nữ trẻ. Il y a d'autres lésions de la substance blanche. Ngoài cái thương tổn chính đó còn có một thương tổn C'est encore une sclérose en plaques. thì đây là một cái MS. C'est encore une sclérose en plaques. Đây là một cái MS giả u. Et en plus, c'est une plaque typique du trait cortical. Ngoài ra nữa thì còn có một cái mảng tín hiệu chất cắn ở ngay sát dưới vỏ. C'est typique de la sclérose en plaques. Đây là cái điển hình cho cái MS. Et là, Cái này 33 ans, 33 tuổi. une femme. Où est la lésion? Thương tổn ở đâu? Et dans la substance blanche, encore. Là, le cortex n'est pas touché, il y a deux veines, mais Ở đây là ở chất cắn nhé, vỏ não không bị tổn thương. c'est comment en perfusion? Trên hình tứ máu các bạn nó như thế nào? C'est pas hypervasculaire. Không có tăng tứ máu. C'est pas hypervasculaire en perfusion. Không có tăng tứ máu. Est-ce que c'est un abcès? Cái này có phải là áp xe không? Đúng. Non, parce que c'est pas de diffusion, c'est pas dans l'AVC. Không phải là áp xe tại vì nó không có tăng tín hiệu trên diffusion và nó vẫn sáng ở trên ABC. C'est quoi la première hypothèse? Cái giả thuyết mà nghĩ nhiều nhất số 1 là gì? Une sclérose en plaques. Nó ở
d'autres lésions de la substance blanche, si vous regardez bien là, il y a une lésion de la substance blanche. Nếu mình nhìn kỹ thì nó cũng thêm một cái tổn thương chất xám khác sát não thất. Peut-être là aussi. Có thể là thể trai như này. Ça existe, hein, dans les autres études. Có thể có những cái thương tổn MS như thế này. Elle, on est sûr que c'est sclérose en plaques parce que les chirurgiens, ils ont enlevé la lésion. Về nói là ảnh học thì cũng không có chắc hoàn toàn đây là cái MS lắm, cho nên là phẫu thuật viên người ta mổ lấy cái thương tổn gì ra. On leur avait dit c'est une sclérose en plaques, mais ils ont quand même enlevé la lésion. Oui, nous on leur a dit c'est une sclérose en plaques, ils ont dit c'est une tumeur, on l'enlève. Thì bác sĩ Đình Ảnh thì nói cái này là MS, như là phẫu thuật viên tin, phẫu thuật viên nói rằng là cái này u, cho nên là đang đi mổ thì kết quả để cho bệnh là MS. Et là, qu'est-ce que c'est? Cái này là cái gì? C'est une femme jeune. Phụ nữ trẻ. Elle a des lésions bizarres. Thương tổn kỳ quá. Des lésions multiples de la substance blanche, une femme jeune. Thương tổn ở chất trắng nhiều nơi ở phụ nữ trẻ. C'est probablement des lésions inflammatoires de la substance blanche. Khả năng là cái thương tổn này là thương tổn viêm. Oui, c'est un aspect très évocateur, c'est comme un bulbe d'oignon. Comme si on a coupé un oignon. Thì các bạn để ý đó, trong cái thương tổn ở bên trái của mình đó, cái dạng nó giống như là cái củ hành đó. Là, c'est une maladie inflammatoire dénuisante. Đây vẫn là một cái thương tổn viêm thủy viêm. Parfois, on appelle ça la sclérose concentrique de Ballot. Nó có tên là cái sơ cứng đầu âm Ballot. C'est la même famille que l'ADL ou la sclérose en plaques. Cái bệnh này, cái loại thương tổn viêm này nó cùng cái họ cùng cái gia đình với cái MS và cái NMO. Là, toutes les lésions au même âge, elles prennent tout le contraste un petit peu. Các bạn để ý tất cả các thương tổn đều cùng một tuổi, tất cả các thương tổn này đều có thuốc. Là, c'est encore une sclérose en plaques. Đây vẫn là một cái MS khác. On a plus lésion de la substance blanche ici. Một cái thương tổn chất trắng ở đây. Il y a plusieurs autres petites. Có nhiều cái khác nhỏ hơn. Et les ailes qui traversent la plaque. Có một cái mạch máu đi xuyên qua cái ổ tăng tín hiệu chất trắng. Après, il y a les lésions du corps calleux. Bây giờ nói về cái thương tổn của thể chai. On a dans la sclérose en plaques. Thương tổn thể chai mình có thể thấy trong MS. La sclérose en plaques, c'est plutôt la partie inférieure du corps calleux. Trong cái MS thì cái thương tổn của thể chai là ở bờ dưới của thể chai. Dans le sujet, c'est rare, c'est le milieu du corps calleux, le milieu d'épaisseur du corps calleux. Nếu nó là một chiếc xương sắt thì cái tổn thương của thể chai thì là nó ở giữa. On sait toute l'épaisseur du corps calleux, c'est pas spécifique, ça peut être n'importe quoi. Nếu như mà cái thương tổn chất trắng ở toàn bộ bề dày của thể chai thì nó không có đặc hiệu. On a déjà parlé des hypercinales transitoires du tunnel du corps calleux, une infection. Sáng có giới thiệu với các bạn một cái thương tổn gọi là tăng tín hiệu thoáng qua ở thể chai. Une autre lésion du corps calleux, c'est le Marcafara vitrini. Một trong những cái bệnh lý khác nữa ở thể chai đó là bệnh Marcafara vitrini. C'est très rare, c'est une complication de l'alcoolisme. Nói chung rất là hiếm gặp và đó là trong cái trường hợp mà nghiện rượu. Alors ça, il y a des lésions du corps calleux ici, c'est tout le corps calleux. Ở đây thì là có cái thương tổn ở phần lớn của thể chai, gần hết thể chai. C'est assez fréquent après une dérivation ventriculaire que le cholestérol. Mình thường hay gặp cái này sau khi dẫn lưu cái não thất. Des séquelles, c'est assez fréquent après la dérivation. Nó là những cái thương tổn di chứng thường gặp sau cái dẫn lưu của não thất. On a vu les lésions focales de la substance blanche, maintenant on va rapidement voir les lésions diffuses de la substance blanche. Vừa rồi là mình đã xem những cái thương tổn ở chất trắng nhưng mà nó khu trú. Bây giờ mình sẽ xem cái thương tổn của chất trắng mà lan tỏa
diffuse, soit c'est une cause toxique ou métabolique, soit c'est une maladie héréditaire. Vì nó tương tổn lan tỏa cho nên chủ yếu đó là cái tương tổn do chuyển hóa hoặc là do di truyền. On peut avoir des lésions, par exemple, après une anoxie, un arrêt cardiaque. Đây là một cái tương tổn thiếu oxy sau khi bị nghẹn. Vous avez vu d'après une anoxie, un arrêt cardiaque. Sau trường hợp ngưng tim thở. Les lésions commencent au niveau de la substance grise, comme ça. Sau cái ngưng tim thở thiếu oxy thì nó sẽ tăng tín hiệu theo cái cụm não như thế này. Au bout de quelques jours, on peut avoir une atteinte de la substance blanche. Vài ngày sau thì mình mới có tổn thương ở chất trắng. L'atteinte de la substance blanche, elle apparaît de façon retardée en imagerie. Cái viêm tổn ở chất trắng thì thường là nó xuất hiện chậm hơn. Ça, c'est l'hypoglycémie. Cái này là cái hạ đường huyết. Tentative de suicide, c'est ça? Voilà, à l'insuline. C'est souvent les infirmières. Les infirmières qui se suicident. Cái trường hợp này là bệnh nhân hôn mê do hạ đường huyết. Thì ở đây là do đây là một cái cô điều dưỡng tự tử bằng cách là tiêm insulin. Chez le nouveau-né, on peut avoir des hypoglycémies avec des lésions cérébrales. Ở bé nhỏ, đây là bé 5 tuổi, hạ đường huyết để sơ sinh thì nó tổn thương, có thể tổn thương ở thân não. Les hypoglycémies du nouveau-né, les lésions sont surtout postérieures. Những cái hạ đường huyết để sơ sinh như vậy thì mình thấy tổn thương ở cái phần phía sau. Après, les causes toxiques, c'est l'héroïne. Cái có những cái nguyên nhân đó là do hợp chất, thì ví dụ như ở đây đó là thuốc heroin. Et l'intoxication de dioxyde de carbone, Có những nguyên nhân đó là ngộ độc khí CO. c'est plutôt en hiver, quand il fait froid. Đặc biệt là khi vào mùa đông trời lạnh. Les appareils de chauffage qui sont mal réglés, ça entraîne des intoxications de dioxyde de carbone. Thì cái lò sưởi vì lý do gì nó hỏng hóc và nó phát sinh cái khí CO này, nó là gây ra bị ngộ độc. Ça se voit en hiver quand il fait froid, les gens se retrouvent dans le coma chez eux. Bây giờ những cái này là hay gặp vào mùa đông. Mùa đông thì trời lạnh thì lò sưởi thì bị ngộ độc này thì rồi sau đó là coi như là hôn mê hoặc để mà không có ai biết hết. Les lésions d'énométrie bilatérales symétriques. Thương tổn ở dưới là cái hình ngày thứ hai thì thương tổn ở cái phần mặt nền. Au bout de quelques jours, on a des grosses lésions diffuses de la substance blanche. Vài ngày sau, vào ngày thứ 10 thì tổn thương chất trắng lan tỏa. Les chimiothérapies peuvent donner des lésions de la substance blanche. Như tôi nói hồi sáng đó, là cái thuốc hóa trị nó cũng gây ra tổn thương ở chất trắng. La toxicité peut être aiguë ou chronique. Cái phần cái bệnh não chất trắng do cái thuốc hóa trị nó có thể là cấp tính hoặc là mãn tính. Dans les formes aiguës, on a des grosses lésions asymétriques multifocales. Trong trường hợp mà cấp tính á, thì nó là những cái thương tổn lớn ở nhiều nơi. Dans les formes chroniques, c'est une atteinte diffuse. Trong trường hợp mà cái tổn thương mà do hóa trị mà mãn tính thì nó là chất trắng, tổn thương chất trắng lan tỏa. On va encore parler pas beaucoup du presse, encéphalopathie, l'histoire irréversible. Tôi chưa có nói nhiều về cái test, cái buổi chứng cứ loạn trường hợp nó sao. Les lésions habituellement plutôt postérieures, bilatérales symétriques. Thường thường thì là thương tổn ở phần sau ở hai bên khá đối xứng. Le cortex et la substance blanche. Mình thấy đây là các tín hiệu ở vỏ não. Parfois associé à un SPCR, un spasme de petits artères. Thường thường thì cái test này nó có thể kết hợp với cái hội chứng co thắt vỏ não có hồi phục. Si on fait une séquence de perfusion, là c'est une perfusion de la selle, on peut avoir une hyperperfusion postérieure. Nếu mà mình có là cái mình tưới máu SL thì mình thấy là nó có tăng tưới máu ở cái đường phía sau. Ça peut se voir en cas de poussée hypertensive, en cas d'éclampsie. Thường thường mình có hay gặp đó là tiền sản giật hoặc sản giật. Ça peut compliquer certaines chimiothérapies.
cái nguyên nhân ha, để đây mình thấy nó có rất là nhiều nguyên nhân, có thể có bệnh thận hoặc là có thể do hóa trị. SBCR, on a déjà vu les SBCR. Cái này là cái con thắt mà nó não có hồi phục. Ça c'était plus fréquent à Saïgon que l'intoxication au gaz de carbone. C'est le coup de chaleur, c'est des lésions liées à quand il fait très très chaud. Thầy nói là cái bệnh cảm này thì sẽ thường gặp ở Sài Gòn hơn. Hồi nãy thì mình nghe nói là ở bên Pháp đó, trời lạnh rồi phải dùng mà sưởi thì ngộ độc CO. Trong khi đó cái này là sốc nhiệt. Enfin, les gens qui travaillent dans le bâtiment à l'extérieur toute la journée au soleil, sur les toits, tout ça, il fait très chaud. Ils peuvent avoir des souffrances du cerveau. Trời nắng nóng, nó là phải làm việc ở ngoài trời mà một cái khoảng thời gian dài thì sẽ có tổn thương não do sốc nhiệt. On peut avoir des lésions de la substance blanche comme ça. Có thể bị cái tổn thương ở chất xám như thế này. Souvent, il y a une atteinte musculaire et une rhabdomyolyse. Là ngoài cái tổn thương ở chất xám của não, mình còn có thể bị hủy cơ vân nữa. Genre des problèmes hépatiques, rénaux, cardiaques. Rồi sau đó thì nó dẫn một cái vòng tổn thương nhiều cái tạng khác, có thể tổn thương thận, tổn thương tim. Ça, c'est il faut connaître. Trường hợp này các bạn cũng cần nên biết. Parfois, chez les patients polytraumatisés, Trong trường hợp mà bệnh nhân bị đa chấn thương, avec des grosses fractures de membres, cái gãy xương và gãy xương dài, gãy lớn, on peut avoir au bout de quelques jours un syndrome confusionnel. Le patient n'avait pas de lésion cérébrale à l'arrivée, il a juste des fractures de membre par exemple, et au bout de 4-5 jours, il commence à avoir un syndrome confusionnel et neurologique. Tức là vào cái ngày đầu á thì bệnh nhân bị chấn thương là bị mình chú ý tới cái tổn thương xương, lúc đó là bệnh nhân vẫn tỉnh táo vẫn bình thường, nhưng mà vài ngày sau thì bệnh nhân bị lú lẫn, bị thay đổi về tri giác, thì có thể bị cái này là cái thuyên tắc mỡ. C'est une embolie graisseuse, c'est des petites boules de graisse qui viennent du foyer de fracture, qui passent dans les vaisseaux, ça va emboliser dans la tête. Thì có nghĩa là những cái giọt mỡ trong cái tủy xương nó sẽ đi theo cái mạch máu và nó đi lên trên, nó gây ra những cái tổn thương ở trong não như thế này. Il faut savoir que chez le bébé, c'est normal que la substance blanche soit hypodense. Một cái điều mà các bạn cần phải biết là ở trẻ nhiễm nhi, những cái bé rất là nhỏ, những cái sơ sinh, bé nhiễm nhi thì cái não là nó giảm tải độ như thế này, của chất cấm như thế này, cái này là bình thường. Il n'est pas encore minimisé. Lý do là vì cái não này nó chưa có được nghiên hóa. En IRM, il faut connaître l'aspect normal de la myélinisation chez l'enfant. Khi mà đọc cái hình động từ của những bé nhỏ thì mình cần phải thuộc cái hình dạng bình thường, cái thời điểm nghiên hóa từng cái cấu trúc. C'est très important pour ne pas dire de bêtises quand on fait l'IRM cérébral d'un nourrisson. Mình cần phải biết cái này, chứ còn nếu không thì mình sẽ nói tầm bậy về cái tổn thương não của những bé sơ sinh nhiễm nhi. La myéline, elle est blanche en T1, noire en T2. La myéline, thì nó sẽ trắng trên T1 và đen trên T2. chez le nouveau-né, le cerveau est pas encore très myélinisé. Donc il y a des zones qui sont blanches en T1, noires en T2, surtout au niveau du bras postérieur du capsulaire, par exemple. Ở cái não của bé sơ sinh thì nó chưa có myelin, thì cho nên nó vẫn còn trắng như thế này, đặc biệt là ở phần con trong. Là, il y a 6 mois, la myélinisation s'est étendue, petit à petit, ça devient de plus en plus blanc. Bé mà 6 tháng thì cái phần myelin nó nhiều hơn, ở đây mình thấy cái phần nó trắng nó sẽ nhiều hơn. Et vers l'âge de 2 ans, c'est l'aspect adulte, c'est un peu tout le cerveau myélinisé. Đến 2 tuổi thì cái myelin nó gần như là giống như người trưởng thành. Donc normalement, chez le nouveau-né, on voit les capsulateurs blanches en T1 et noires en T2. Trong trường hợp bình thường thì ở trẻ sơ sinh, cái bao trong nó phải trắng trên T1 và nó đen trên T2.
Quand on a une souffrance d'adoxie, par exemple, une souffrance cérébrale néonatale, on va avoir des anomalies de signal de la myéline. À, khi mà bệnh nhân có bất thường, ví dụ như bệnh nhân bị thiếu oxy thì mình sẽ không thấy được cái tính tăng tín hiệu bình thường của cái myelin. Ça, c'est l'effet normal avec un hypersignal T1, hypossignal T2, une grosseur de capsule interne qui donne nouveau. Cái cột đầu tiên đó là cái bệnh bình thường ở bé sơ sinh, cắm tay sau bao trong sẽ trắng trên T1 và đen trên T2. Ça, c'est pas normal, on voit pas bien les capsules internes blanches en T1 ou en T2. Cột thứ hai thì đó là bất thường, thì chúng ta không có thấy tăng tín hiệu trên T1 của bao trong, không có thấy giảm tín hiệu trên T1 của bao trong ở trên T2. Qu'est-ce que vous pensez de cet enfant? Regardez seulement le T1 et le T2. Cái hình này các bạn nghĩ gì? Các bạn xem cái hình T1 và T2 thôi. Ça nous donnait de un jour l'accouchement était difficile, on pense qu'il y a une souffrance cérébrale. Đây là một cái bé sơ sinh mà sinh đủ tháng, là mới được có 1 ngày tuổi thôi. Cái quá trình chuyển dạ thì khó khăn, bé thì bị giảm tinh lực, người ta nghĩ là có tổn thương ở thân não. Khi mình chụp cái hình động từ thì các bạn xem hai cái hình đầu tiên thôi. À votre avis, c'est grave, c'est pas grave? Theo các bạn là nặng hay nặng? On voit pas très bien les rapprochements de capsule interne en T1 et en T2. Ở đây thì mình không thấy rõ cánh tay sau của con đông trên T1 lẫn T2. Et ça, c'est l'évolution. Các bạn thấy là cái diễn tiến của cái bé vừa rồi. Oui, un mois après, le cerveau il est complètement détruit pratiquement. 1 tháng sau thì cái tiến độ tiến triển thì đây là cái thương tổn sau thiếu oxy não rất là nặng, gần như là hư hết nguyên cái não luôn. Donc chez le bébé, faites attention à la myélinisation, c'est très important. Xin lưu ý với các bạn là cái đợt mà cái tổn thương từ não ở một cái em bé sơ sinh, em bé Nguyễn Nhi thì để coi cái cánh tay sau bao trong nó có cái tín hiệu bình thường hay không. Donc on n'a pas le temps de parler de toutes les maladies métaboliques. Tôi nghĩ là mình không có nhiều thời gian để nói hết tất cả cái bệnh về rối loạn chuyển hóa. Je vais juste vous en montrer une ou deux les plus fréquentes et les plus typiques. Tôi chỉ trình bày cho các bạn 1-2 bệnh mà nó điển hình thường gặp. Les plus fréquentes, c'est l'adrénolopodystrophie, ça touche que les garçons. Một cái bệnh gọi là loạn dưỡng chất cắn thượng thận thì sẽ gặp ở bé trai thôi. Une atteinte de la substance blanche périventriculaire postérieure bilatérale symétrique. Cái này là cái tăng tín hiệu ở chất trắng ở phía sau, quanh não chỉ ở phía sau thôi và đối xứng hai bên. Ça, c'est très évocateur de l'adrénolopodystrophie. Với cái hình như thế này, các bạn thấy là tăng tín hiệu chất trắng ở quanh hai cái sừng trẫm và cái phần sau nó hết đối xứng. Thì với cái hình này thì rất là gợi ý nó là cái loạn dưỡng chất trắng thượng thận. Souvent aussi, il y a une insuffisance surrénalienne. Có thể nữa là có thể kèm theo đó là suy thượng thận. Une pathologie, c'est la leucodystrophie métatraumatique. Một cái bệnh kế tiếp nữa đó là loạn dưỡng chất trắng biến sốc. On a parfois l'aspect tigré de la substance blanche, il y a des strips, des Ở traits đây thì dans mình thấy có những cái vân, những cái sọc ở trong cái chất trắng. leucodystrophie métatraumatique. Thì người ta mô tả ở trong sách vở là nó giống như là cái sọc vành của cái da cọp vậy. Thì cái đó nó sẽ gợi ý cho mình là loạn dưỡng chất trắng biến sốc. Metachromatic leukodystrophy. Les leucodystrophies, il y en a des centaines. Có gần cả trăm cái bệnh mà rối loạn chuyển hóa, loạn dưỡng chất trắng. Voilà, des questions sur la substance blanche? Các bạn có câu hỏi gì về cái tín hiệu chất trắng?